Sau khi Ngô Vương mất, nền độc lập non trẻ bị thách thức lớn. Các thế lực cát cứ lấn át, đất nước chia rẽ, hình thành loạn 12 sứ quân. Từ khe núi Hoa Lư, các bậc thiếu niên anh tài xuất hiện và dần trưởng thành. Từ những lần đánh trận giả, lấy trâu làm ngựa chiến, lấy bông lau làm cờ. Đám trẻ ngày nào giờ đây lại trở thành những chỉ huy quân sự mạnh mẽ, dần đánh tan các sứ quân khác, dẹp yên thời loạn cuộc, thống nhất lại Giang Sơn, lập ra nhà Đinh. Bên cạnh người lãnh đạo Đinh Bộ Lĩnh có 4 nhân vật kiệt xuất luôn đồng hành, gọi là tứ trụ triều đình. Họ chính là 4 cây trụ lớn chống đỡ mái nhà Đại Cổ Việt. Việt Sử kể lại xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau đến với video mới giai thoại về tứ trụ nhà Đinh Bạc Điển Cơ Tú. Chương 1. Ngô Triều loạn thế. Cuối năm 938, Ngô Quyền dẫn quân đánh Nam Hán trên sông Bạch Đằng, bố trí cọc gỗ bịt sắt nhử thuyền địch vào bãi triều. Nước rút, thuyền mắc cọc, ta hợp lực đánh tan, giết Hoàng Tháo. Chiến thắng chấm dứt hơn 1.000 năm lệ thuộc trên thực tế, mở kỷ nguyên độc lập. Ngô Quyền lên ngôi, đóng đô Cổ Loa, xây dựng triều chính, đặt các chức tướng trị yên các châu, trấn giữ biên, củng cố nền tự chủ non trẻ. Khi ông mất năm 944, quyền lực lung lay. Dương Tam Kha, cậu của hoàng tử, nhân cơ hội cướp ngôi, xưng là Bình Vương. Năm 950, Ngô Xương Văn phát binh lật đổ Dương Tam Kha, khôi phục nhà Ngô. Rồi rước anh là Ngô Xương ngập về cùng coi việc nước, sử gọi là Hai Vương. Nhưng triều đình bất ổn, quyền bính chia rẽ. Các hào trưởng địa phương nhân thế nổi lên, quân kiêu dân oáng, trật tự giã nát. Ngô Xương ngập mất sớm, đến năm 965, Ngô Xương Văn tử trận khi đi dẹp loạn. Trung ương sụp đổ, cát cứ bùng nổ thành loạn 12 sứ quân. Trần Lãm ở Bố Hải Khẩu, Nguyễn Khoan ở Tam Đái, Kiều Công Hãn ở Phong Châu, Phạm Bạch Hổ ở Đằng Châu. Đất nước chia cắt, chờ người dẹp loạn. Chương 2. Cờ Lao dựng nghĩa. Giữa vùng non nước châu thổ rộng lớn, Hoa Lư hiện lên như một bức thành thiên nhiên sừng sững, nơi núi liền sông, đá dựng thành lũy, nước uốn quanh như hào sâu. Bốn bề là núi đá vôi trùng điệp, xen lẫn đồng bằng nhỏ hẹp và những con suối len lỏi, tạo nên một pháo đài tự nhiên hiểm yếu bậc nhất nước ta lúc bấy giờ. Nơi đây, dòng Hoàng Long hiền hòa chảy qua thung lũng, phản chiếu bóng núi, khói lam và mái nhà cổ. Chính trong lòng sông núi ấy đã sản sinh ra huyền thoại về Đinh Bộ Lĩnh và các vị công thần sáng lập triều Đinh sau này. Chính những đứa trẻ chăn trâu bơi lội giữa nước non, rèn ý chí trong hiểm trở, để rồi sau này dựng nên cơ nghiệp thống nhất Sơn Hà, mở đầu thời đại độc lập rực rỡ của dân tộc Việt. Đinh Bộ Lĩnh sinh năm 924 ở thôn Kim Lư, làng Đại Hữu, Châu Đại Hoàng, nay thuộc xã Gia Phương, Gia Viễn, Ninh Bình. Cha của ông là Đinh Công Trứ, trước đây là nha tướng của Dương Đình Nghệ, từng giữ chức thứ sử Châu Hoan, tức vùng Nghệ An, Hà Tĩnh ngày nay. Cha mất sớm, ông theo mẹ về quê ngoại ở Nho Quan, nhưng vẫn nương nhờ chú ruột là Đinh Thúc Dự ở quê nội gần đó. Vì thế, tại đây, ông đã sớm kết bạn với những người đồng trang lứa, và thân thiết nhất là Đinh Điền, Nguyễn Bạc, Lưu Cơ và Trịnh Tú. Trên bãi cỏ xanh, giữa những dãy núi đá vôi của Hoa Lư, đám trẻ mục đồng ngày ấy ríu rít bên trâu, tay cắm cờ lao phất phới trong nắng. Ở giữa là Đinh Bộ Lĩnh, cậu bé có ánh mắt sáng và giọng hô sang sảng, chia quân bày trận, dựng cờ, phân tướng. Tiếng cười, tiếng hò reo vang vọng giữa thung lũng, dội vào vách núi, nghe như tiếng trống trận. Những cọng lao mềm mại dưới tay lũ trẻ bỗng hóa thành giáo mác, thành biểu tượng của chí khí non sông trong trò chơi tưởng chừng ngây ngô ấy. Có khi trời vừa đổ mưa, đất còn ẩm mát, bọn trẻ vẫn lội bùn, chia bên tả hữu, giả làm hai đạo quân giao chiến. Đinh Bộ Lĩnh đứng trên lưng trâu, vung cành lao, hô lớn, xung phong, giọng vang cả một góc thung lũng. Những người lớn đi làm đồng, nghe mà phải bật cười. Họ không ngờ trong đám trẻ cầm cờ lao kia lại ẩn chứa chí khí của một bậc đế vương tương lai. Trận giả ngày ấy giữa sông núi Hoa Lư chính là khởi đầu cho ước mơ thống nhất Giang Sơn của vị vua đầu tiên nước Đại Cổ Việt. Nguyễn Bạc là con cụ Nguyễn Thước, cũng là một nha tướng của Dương Đình Nghệ trước đây.
Ông xuất thân là người ở động Hoa Lư, Châu Đại Hoàng. Tương truyền, Nguyễn Bạc thời thanh niên là người giỏi võ nghệ và có sức khỏe phi thường. Ông từng dùng tay không bắt sống cọp, đem bán cho các hào phú. Tính tình ông thẳng thắn, bộc trực, hăng hái nhưng cũng rất thương dân. Tình cảm và sự thân thiết mà Nguyễn Bạc đối với Đinh Bộ Lĩnh được ví như của Trương Phi đối với Lưu Bị trong Tam Quốc. Đinh Điền cũng là bạn đồng hương từ nhỏ với Đinh Bộ Lĩnh, quê ở động Hoa Lư, Châu Đại Hoàng. Cha ông là Đinh Thân, quê ở Gia Phương, Gia Viễn, Ninh Bình. Còn mẹ là Dương Thị Liễu, quê Khánh An, Đông Hoa Lư, Ninh Bình. Khi mới sinh, Đinh Điền có tên gọi là Đinh Trảo. Điền là tên chữ của ông và sau quen được gọi bằng tên này. Đinh Điền là người điềm tĩnh, thận trọng và rất thông thái. Mối quan hệ của bộ ba Đinh Bộ Lĩnh, Nguyễn Bạc, Đinh Điền có gốc rễ keo sơn ngay từ lúc cờ lao tập trận thuở nhỏ, chứ không phải khi đã trưởng thành mới kết nghĩa đào viên như bộ ba Lưu Bị, Quan Vũ, Trương Phi. Về phần Trịnh Tú, cũng là người xuất thân ở động Hoa Lư, làm bạn đồng niên với ba người trên. Ông là người hoạt bát, hay chữ, có tài ăn nói. Còn Lưu Cơ thì có nhiều thông tin dị bản về xuất thân và tuổi tác. Có bản nói rằng ông cũng là người đồng hương và đồng niên với các bạn của mình. Nhưng có bản lại cho rằng ông nhỏ tuổi hơn các vị nêu trên. Sau khi Ngô Vương mất, triều chính nhà Ngô lục đục, chính quyền suy yếu. Một số thủ lĩnh cát cứ tại địa phương không thuần phục triều đình, đất nước dần loạn lạc. Từ vùng Hoa Lư hiểm trở, Đinh Bộ Lĩnh cũng bắt đầu tập hợp hào kiệt, xây dựng nghĩa binh, quyết tạo lập đại nghiệp. Ban đầu, Đinh Bộ Lĩnh nghe tiếng Trần Minh Công, tức Trần Lám, là người có tài đức mà không có con nối nghiệp, bèn cùng với con là Đinh Liễn đến nương tựa. Minh Công thấy Đinh Bộ Lĩnh dáng mạo khôi ngô lạ thường, lại có khí lượng mới nhận nuôi làm con, ơn yêu đãi ngày càng hậu, nhân đó giao cho coi quân, sai đi đánh các hùng trưởng khác, đều thắng được cả. Sau khi Trần Minh Công mất, Đinh Bộ Lĩnh thay quyền, đưa quân về Hoa Lư, chiêu mộ binh lính. Dưới trướng ông, những hào kiệt nổi tiếng của Giao Châu đều có mặt, gọi là Giao Châu Thất Hùng, gồm Đinh Bộ Lĩnh, Đinh Liễn, Lê Hoàn, Đinh Điền, Nguyễn Bạc, Phạm Hạp, Phạm Cư Lạc. Chương 3. Dẹp loạn sứ quân. Trong công cuộc phát triển nghĩa quân, đánh dẹp các sứ quân, Đinh Bộ Lĩnh nổi bật với tài năng cầm quân, sáng suốt hơn người, dũng cảm mưu lược nhất đời. Nhưng những chiến công của ông không thể không nhắc đến đóng góp to lớn của các tướng lĩnh, văn thần, phò tá. Trong đó, nổi bật nhất là những người bạn đồng hương thân thiết: Nguyễn Bạc, Đinh Điền làm tướng võ, Trịnh Tú, Lưu Cơ làm tướng văn. Nguyễn Bạc có 3 người anh em, cả ruột thịt và kết nghĩa, là Nguyễn Bổ, Nguyễn Phục và Hoàng Định. Trước đó, Hoàng Định vốn là người thuộc Kiều Công Hãn, sứ quân tại Phong Châu. Về sau, vì được Nguyễn Bạc kêu gọi mà bỏ theo về với Đinh Bộ Lĩnh. Khi Nam Tấn Vương Ngô Xương Văn tử trận năm 965, các sứ quân nổi dậy tranh đoạt các vùng. Cả 4 anh em họ đều làm tướng, đi theo Đinh Bộ Lĩnh hùng cứ ở Hoa Lư. Nguyễn Bạc cũng là người chiêu mộ nhiều võ tướng giỏi về cho nghĩa quân như Bạch Tượng, Bạch Địa, Đỗ Đại và 5 anh em họ Phí ở động Phí, Ứng Hòa, Hà Nội ngày nay, Lê Khai, Nguyễn Tấn ở vùng Nam Định ngày nay, Lý Chí Thắng, vùng Hải Dương ngày nay, anh em Lý Phả, Lý Quảng, vùng Hải Phòng ngày nay, anh em Nguyễn Viết, Nguyễn Sùng, Nguyễn Thiện và anh em Lý Đài, Lý Châu, Lý Quốc cùng với sứ quân Phạm Bạch Hổ ở vùng Hưng Yên ngày nay để đưa họ gia nhập lực lượng của Đinh Bộ Lĩnh ở Hoa Lư. Trong quá trình dẹp loạn, ở một trận đánh với sứ quân Nguyễn Siêu ở Tây Phù Liệt, nay là xã Nam Phủ, thành phố Hà Nội, thì Nguyễn Bổ và Nguyễn Phục cùng 2 tướng khác bị tử trận. Đinh Tiên Hoàng liền truyền Nguyễn Bạc làm tiên phong cùng với Hoàng Định, Đinh Điền và Lê Hoàn đem quân đánh báo thủ. Kết quả là diệt được Nguyễn Siêu năm 967. Một chiến công khác của Nguyễn Bạc là trận đánh giữa ông với sứ quân Phạm Bạch Hổ ở Đằng Châu, nay là phường Sơn Nam, tỉnh Hưng Yên. Những dấu tích ở Côn Sơn, Đông Triều thuộc khu vực chiếm đóng của sứ quân Phạm Bạch Hổ từng là nơi diễn ra nhiều trận đánh ác liệt giữa hai người. Tên núi Hun Sơn gắn với sự kiện Nguyễn Bạc dùng kế hỏa công lợi dụng gió thổi đốt lửa hun khói vào doanh trại của Phạm Bạch Hổ,
nhờ đó mà dễ dàng vây bắt đối thủ. Đầu năm 968, sau khi chiếm lại vùng Bắc Ninh, vốn do các sứ quân Nguyễn Thủ Tiệp và Lý Khuê cát cứ, Đinh Bộ Lĩnh cử Đinh Liễn và Nguyễn Bạc đem 3.000 quân tiến đánh sứ quân Lã Đường ở Tế Giang, này là xã Phụng Công, Hưng Yên. Lã Đường chủ trương tản quân, đóng giữ chỗ hiểm yếu, rậm rạp, vùng bùn lầy. Hễ quân Hoa Lư đi đông thì tránh, mà đi lẻ là chặn đánh, diệt một vài lính, rồi lại bỏ chạy. Nguyễn Bạc liền bày kế cho quân Hoa Lư tập trung tập kích quân lương tiếp vận của quân Lã Đường. Chỉ trong vòng 7 ngày, vòng đai phòng thủ bên ngoài của quân Lã Đường bị tiêu diệt hoàn toàn. Đinh Liễn, Nguyễn Bạc đánh sâu vào trung tâm, bắt được Lã Đường, chém chết, thu phục hoàn toàn đất Tế Giang. Ngoài các trận đánh trên, Nguyễn Bạc còn giành nhiều thắng lợi, buộc các sứ quân như Ngô Nhật Khánh ở Đường Lâm, vùng Sơn Tây và sứ quân Ngô Xương Xí ở Bình Kiều, vùng Thanh Hóa ngày nay, phải quy thuận. Trong trận đánh sứ quân Đỗ Cảnh Thạc ở Đỗ Động Giang, vùng Kiều Phú, Bình Minh thuộc Hà Nội ngày nay, Nguyễn Bạc đã chỉ huy cánh quân đánh vào thành Trại Quyền, vùng Quốc Oai ngày nay. Nguyễn Bạc cư xử với Đinh Bộ Lĩnh không khác gì Trương Phi đối với Lưu Bị. Ông luôn cắp giáo đứng hầu mỗi khi Đinh Bộ Lĩnh bàn việc quân hay nếm trước thức ăn để tránh cho Đinh Bộ Lĩnh khỏi bị đầu độc. Khi ra trận mạng, ông luôn xông pha đi đầu, tương truyền rằng có lần Đinh Bộ Lĩnh bị trúng tên ngã ngựa, Nguyễn Bạc đã cõng vua trên lưng, leo lên núi đá dựng đứng để thoát vòng vây. Cũng như Nguyễn Bạc, Đinh Điền đã giành được nhiều công trạng lớn cho nghĩa quân. Đinh Điền cũng là người chiêu mộ được nhiều tướng giỏi khác giúp lực lượng Đinh Bộ Lĩnh mạnh lên. Trong đó có Kiều Mộc Thiền sư Lương Tuấn ở vùng này thuộc Ninh Bình, Lê Xuân Vinh, Luận Nương ở Long Biên, Hà Nội ngày nay, các vị tướng Phạm Thành, Lưu Công, Sát Công ở Lộc Thọ, 4 anh em họ Trịnh là Trịnh Minh, Trịnh Lương, Trịnh Nguyên, Trịnh Khang ở Điệp Nông, vùng Diên Hà, Hưng Yên ngày nay, và Nguyễn Phúc ở Thái Thủy, Hưng Yên ngày nay. Tương truyền khi Đinh Bộ Lĩnh giao cho Đinh Điền chỉ huy quân đi đánh dẹp, các sứ quân Phạm Bạch Hổ và Lã Đường đã qua Trang Đằng Man, nay là thành phố Hưng Yên. Đinh Điền đã cho dựng đại bản doanh và chọn 3 người họ Phan, họ Phạm và họ Nguyễn ở Trang Đằng Man làm gia tướng và lấy người con gái Phan Thị Môi ở đây làm vợ. Dân gian cũng kể rằng tướng Quân Điền đã giúp Đinh Bộ Lĩnh thu phục được sứ quân của Phạm Phong Át trấn tại Nam Sách Giang và Bạch Đằng Giang thuộc đất Hồng Châu khi ấy. Sau đó, ông kéo quân về vườn Hồng Ba Đống thuộc Hải Môn, nay là làng Nhân Kiệt, xã Kẻ Sặt, Hải Phòng, để lập căn cứ luyện quân. Ông được triều đình ban thưởng 500 mẫu ruộng cùng nhiều trâu cày. Còn Trịnh Tú và Lưu Cơ thì tham gia nghĩa quân với tư cách quan văn, chủ yếu đóng góp sách lược và hỗ trợ quản lý nội trị chính quyền. Hai ông không có nhiều chiến công, trận đánh oanh liệt như các tướng võ. Nhưng tài năng quản lý, văn trị của các ông đã góp phần làm cho thế lực của Đinh Bộ Lĩnh ngày càng vững chắc và lớn mạnh, là cơ sở cho thắng lợi sau cùng. Những năm từ 965 đến 968, chiến dịch dẹp loạn sứ quân mở ra như một ván cờ dài. Nguyễn Bạc được giao kìm giữ nội tuyến, yểm hộ các mũi tấn công, bảo đảm hậu phương và kho tàng. Đinh Điền chỉ huy mũi nhọn, vượt sông, đánh đồn, chặt gọng kìm đối thủ. Lưu Cơ đi liền với bộ máy kê biên hộ tịch, định phu dịch ở những vùng vừa thu phục. Trịnh Tú thì kết nối với các hào trưởng, biến đối thủ thành đồng minh chỉ bằng vài bức thư và lễ vật. Tất cả cùng làm nên chiến thắng vĩ đại, thống nhất Giang Sơn sau loạn thế. Chương 4. Đinh Triều Tứ Trụ. Chỉ trong vòng vài năm, Đinh Bộ Lĩnh lần lượt đánh thắng 11 sứ quân khác, được xưng tụng là Vạn Thắng Vương. Chiến tranh kết thúc năm 968, Đinh Bộ Lĩnh lên ngôi hoàng đế gọi là Đinh Tiên Hoàng, đóng đô ở Hoa Lư, đặt tên nước là Đại Cổ Việt. Thắng lợi của Đinh Bộ Lĩnh là thắng lợi của xu hướng thống nhất quốc gia, của tinh thần dân tộc và ý chí độc lập trong nhân dân. Việc vua Đinh Tiên Hoàng khéo kết hợp dùng võ công và biện pháp chiêu hàng các sứ quân để sớm chấm dứt loạn thế là rất kịp thời. Vì không lâu sau đó, nhà Tống mở rộng tới đất Quảng Châu, diệt nước Nam Hán,
năm 971 áp sát biên giới Đại Cổ Việt. Nếu không có sự xuất hiện của Đinh Bộ Lĩnh để thống nhất quốc gia đang bị chia sẻ tan nát, nước ta khó mà thoát khỏi họa xâm lăng từ phương Bắc tái diễn khi nhà Tống hoàn thành việc thống nhất Trung Hoa. Cùng với niên hiệu và điển chế mới, nhà vua định danh 4 trụ cột của triều đình. Nguyễn Bạc làm định quốc công, tương đương tể tướng. Đinh Điền giữ chức ngoại giáp, coi việc quân vụ. Lưu Cơ được phong làm thái sư, quản lý về pháp hình. Trịnh Tú trở thành thái bảo, chuyên trách sứ mệnh bang giao. Lịch sử gọi họ là tứ trụ, không vì mỹ danh mà vì công trạng to lớn khi dẹp loạn và cả trách nhiệm lớn lao trong triều đình mới. Định quốc công Nguyễn Bạc là người giữ nhịp tim Hoa Lư. Ông quản việc đội cấm quân lẫn kho tàng, đôn đốc thuế ruộng và hộ tịch, xử lý những vụ kiện lớn để an lòng người ở kinh sư. Nét nổi bật của Nguyễn Bạc là tính thận trọng, ra lệnh ít, kiểm tra nhiều, một tay nắm quân, một tay nắm kỷ cương. Nhờ vậy, khi triều đình còn non trẻ, nội trị không rối, quân kỷ không nhão, triều nghi không xô bồ. Ngoại giáp Đinh Điền là lưỡi kiếm rút sẵn. Ông tuần tra ven biển, lên núi xuống đồng bằng, kiểm soát đường thủy và bến đỏ. Ở các nơi vừa quy thuận, Đinh Điền để lại đồn binh, huấn luyện thủy binh trên sông Hoàng Long, sông Đáy, giữ yết hầu những mạch nước nối liền kinh thành. Lối dùng binh của Điền thiên về tốc độ và khí thế, đánh một trận như đổ cả dòng sông lên đầu đối thủ. Địch bối rối thì ta rút nhanh, để lại sau lưng cờ hiệu và sự sợ hãi. Thái sư Lưu Cơ không nổi bật giữa trận mạc, nhưng lại đắp nền cho mọi thứ. Tương truyền, chính ông đã chỉnh đốn Đại La, một đô hộ phủ cũ, trở thành một thành Bắc, vừa là mắt vừa là não của quốc gia. Trách nhiệm của ông là pháp, hình, sắp xếp quan lại, lập kho định lệ sưu dịch, xét kiện và đặc biệt là nối mạch quản trị từ Hoa Lư lên Giao Châu cũ. Dấu tay Lưu Cơ là con đường lát đá, là sổ sách gọn, là việc dân ít kiện nhau vì phép được viết ra và thi hành thật. Thượng thư Trịnh Tú đảm nhận sứ mệnh mở cửa với phương Bắc. Lần đầu đi sứ, ông lo đủ chuyện, từ chọn gấm vóc phù hợp lễ nghi đến đo từng chữ trong quốc thư để vừa giữ thể diện nước nhỏ, vừa không xô lệch điển chế. Ông hiểu rằng tên nước, tước vị đều là những con chữ có gai, đặt sai là chảy máu. Nhờ những chuyến đi sứ của Trịnh Tú, quan hệ với nhà Tống đi vào khuôn phép bình thường, vừa công nhận ngôi vị, vừa mở đường trao đổi. Chương 5. Đồng niên sinh tử. Năm 979, cung điện Hoa Lư rung chuyển bởi một nhát dao trong bóng tối. Đinh Tiên Hoàng và Nam Việt Vương Đinh Liễn gục xuống, triều đình hoảng loạn. Hào khí dẹp loạn năm nào giờ hệt như ngọn đèn trước gió. Quan tri hậu nội nhân là Đỗ Thích bị nghi là thủ phạm hàng đầu, sợ hãi bỏ trốn. Nhưng chỉ 3 ngày sau, Thích quá khát nước, thò tay ra hứng nước mưa uống, bị cung nữ phát hiện, đi trình báo. Nguyễn Bạc lập tức bắt và giết ngay Đỗ Thích. Ông cùng các quan đại thần tôn phò con nhỏ của Đinh Tiên Hoàng là vệ vương Đinh Toàn lên ngôi, tức là Đinh Phế Đế, khi mới 6 tuổi. Mẹ của Đinh Phế Đế là Dương Vân Nga trở thành Thái hậu. Thập đạo tướng quân Lê Hoàn làm nhiếp chính. Lúc này, Nguyễn Bạc nhận thấy quyền lực quá tập trung vào Lê Hoàn, lại nghi ngờ rằng Lê Hoàn tư thông với Thái hậu Dương Vân Nga, nên vô cùng lo lắng. Đối với Định quốc công, chữ Trung là cái đai dự áo. Ông cũng nhìn thấy nguy cơ từ phương Bắc, nhưng vẫn tin rằng phải giữ lấy nền chính danh của nhà Đinh để quân dân không loạn lòng. Vì thế, ông bàn với Đinh Điền có cùng chí hướng, gom quân ở Ái Châu, dự định đánh thẳng vào thế lực của Lê Hoàn để đòi trả lại Ấu Quân quyền chấp chính. Phạm Hạp và một số tướng khác cùng đứng trong hàng ngũ ấy. Trong khi đó, Lưu Cơ và Trịnh Tú hưởng ứng từ cánh quân khác. Cờ của Đinh Điền phất lên từ Ái Châu. Kế hoạch là đánh nhanh, chiếm lấy mạch huyết để cắt quyền binh của Lê Hoàn, khôi phục quyền điều hành cho Ấu Quân. Nguyễn Bạc phối hợp từ hướng khác, tạo thế gọng kìm. Nhưng trận thế là người tính không bằng trời định. Quân của Lê Hoàn đánh trả sắc bén, dùng hỏa công phá thế trận, khiến mũi nhọn của Điền chững lại. Trên chiến địa, ngoại giáp Đinh Điền không lùi bước. Ông tử trận trong khói lửa như cây cột trụ bị bão quật ngay trước mái nhà mình muốn giữ. Tin Đinh Điền ngã xuống, đến tai Nguyễn Bạc, thế trận bị bẻ gãy.
Ông liều lĩnh tiếp tục nhưng bị bắt trong vòng vây. Với người như Nguyễn Bạc, xiềng xích không làm ông cúi đầu, chỉ khiến lưng ông thẳng hơn trong giây phút cuối. Ngày xét xử đến, Nguyễn Bạc bị hành quyết tại Hoa Lư. Cái chết của ông là dấu triện của một thời đại kết thúc. Lời cuối không chép, nhưng người đời nhớ ở thái độ đi thẳng, nhìn thẳng, như khi ông điều cấm quân duyệt đội ở sân rồng. Với ông, chung không phải là khẩu hiệu, mà là đường đi cho đến tận cùng. Sau đó, Lưu Cơ và Trịnh Tú cũng bị phục kích ở Bãi Vàng. Hai ông cùng hai bộ tướng chống cự quyết liệt, giết được 4 tướng của Lê Hoàn, nhưng cuối cùng bị quân Đông Hơn bao vây, tiêu diệt. Thế là hai bên có 8 tướng chết ở trận đó. Về sau, dân làng Hoa Lư xây Bát Long Tự sát phía đông Bãi Vàng, sông Hoàng Long, để thờ giải an cho 8 người này. Ngày nay, dân gian còn lưu lại những câu thơ về tứ trụ như sau: Bạc Điền Cơ Tú hiên ngang, Trịnh Lưu sau lại Bãi Vàng hy sinh, hai người đi trước quang vinh, hai người sau sáng lung linh cõi bờ. Hay Điền Quân Sự tham mưu ngoại giáp, Bạc đứng đầu đền đáp nghĩa ân, Lưu Cơ độ hộ sức thần, Trịnh Tú ứng đối xa gần mến danh. Tứ trụ Bạc Điền Cơ Tú đã cùng Đinh Bộ Lĩnh tạo nên một câu chuyện huyền thoại giữa thời quân tình loạn lạc. Họ đã cũng sinh một năm rồi cùng trưởng thành với nhau, từ những trận đánh giả, bông lau làm cờ, cùng tạo dựng nghiệp bá, rồi cùng cai quản đất nước sau loạn lạc, cuối cùng lại mất trong cùng một năm. Câu chuyện của họ nếu được đưa vào những án chương sử thi thì không thua gì những câu chuyện thời Tam Quốc. Chương 6. Lưu danh sử sách. Về sau này, từ thời nhà Lý trở đi, Đinh Điền, Nguyễn Bạc, Trịnh Tú, Lưu Cơ đều được truy phong thượng đẳng phúc thần. Họ đều được nhân dân nhiều nơi kính trọng, tôn thờ. Hầu như nơi nào có đền thờ Đinh Tiên Hoàng đều có không gian thờ phụng tứ trụ, đặc biệt là ở Ninh Bình. Riêng thống kê của tỉnh Hà Nam Ninh cũ có 134 nơi thờ và phối thờ Nguyễn Bạc, Đinh Điền. Các lễ hội như cờ lao tập trận, hội đền vua Đinh đều diễn hình ảnh vua Đinh, Đinh Điền, Nguyễn Bạc. Họ được xem như những người hùng, tiêu biểu cho tinh thần thượng võ dân tộc. Nhiều nơi thờ các vị thần khác mà vẫn lưu lại sự tích. Có khi thờ cả Đinh Điền, Nguyễn Bạc gắn bó với nhau, được dân địa phương sùng kính. Chứng tỏ hai vị sống thân thiết, chết lại không xa rời, trở thành hình ảnh tâm linh hòa hợp giữa lòng ngưỡng mộ của nhân dân. Theo một số nguồn dẫn, Nguyễn Bạc chính là Đức Thái Thủy Tổ của dòng họ Nguyễn Đại Tông. Theo đó, dòng họ này có con cháu đời sau là Nguyễn Trãi và các chúa Nguyễn and vua Nguyễn sau này. Theo gia phả họ Nguyễn Đại Tông, con cháu của Nguyễn Bạc có con Nguyễn Bạc là Nguyễn Đề, di cư vào làng Gia Miêu, huyện Tống Sơn, Thanh Hóa ngày nay, và là tổ tiên của các chúa Nguyễn sau này. Triều Đinh ngắn ngủi, nhưng dấu ấn của tứ trụ công thần đã trở thành nền móng, mở đầu cho thời đại tự chủ của Đại Cổ Việt. Họ là những người bạn, những nghĩa sĩ từ thuở, cờ lao tập trận, cùng nhau dựng nghiệp, dẹp loạn, thống nhất non sông sau nhiều thập niên chia cắt. Từ những thung lũng Hoa Lư xanh thẳm, họ đã viết nên chương mở đầu của quốc gia độc lập đầu tiên trong lịch sử Việt Nam. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe hết câu chuyện của chúng mình. Nếu bạn thấy video này hay, xin nhấn like, share và subscribe để Việt Sư Kể Lại có thêm động lực mang đến nhiều câu chuyện thú vị hơn. Xin chào và hẹn gặp lại!